Sáng hôm sau mình dậy rất là sớm, đợi điện thoại, chờ đến 11 giờ trưa vẫn không thấy gì. Lúc đấy mình kiểu kiểu tâm trạng mình nó rơi xuống vực sâu đáy thẳm rồi ấy. Thì lúc đấy mình nhận được một cuộc điện thoại, nhưng mà là của anh shipper. Thế là mình kiểu thực sự tuyệt vọng và mình đã òa khóc. Xin chào mọi người, mình xin tự giới thiệu, mình là Minh Thủy. Hiện tại mình đang là sinh viên học bổng chính phủ Hàn Quốc hệ đại học năm 2021. Mình là sinh viên năm nhất chuyên ngành quản trị kinh doanh tại trường đại học Korea Daeakgyo. Hôm nay sẽ là một video chia sẻ về bài luận giành học bổng chính phủ của mình. Nếu như các bạn lần đầu nghe tới học bổng chính phủ Hàn Quốc thì các bạn có thể xem lại video mà mình giới thiệu về học bổng cũng như là hồ sơ xin học bổng của mình ở đây. Ok, không chần chừ gì nữa, mình sẽ bắt đầu video này luôn nha. Như mọi người đã biết thì cấp 3 mình học lớp chuyên tiếng Hàn. Có lẽ mọi người sẽ nghĩ là mình đã chuẩn bị cho việc du học Hàn từ rất là lâu rồi. Nhưng thực ra mình mới chỉ có ý định đi du học Hàn Quốc vào khoảng giữa năm lớp 12. Còn trước đấy thì mình vẫn luôn muốn xin học bổng ở các nước nói tiếng Anh. Vì vậy mình chỉ thực sự biết tới và tìm hiểu về học bổng chính phủ Hàn Quốc vào giữa năm lớp 12. Thời điểm đó thì mình rất là stress, và sau khi mà ngồi suy nghĩ phân tích bộ hồ sơ của mình thì mình đã chấp nhận sự thật là bộ hồ sơ của mình vẫn phù hợp nhất đối với việc xin học bổng ở Hàn Quốc. Vì vậy mình có tổng cộng là nửa năm để chuẩn bị hồ sơ apply cho học bổng chính phủ Hàn Quốc. Tuy nhiên vì mình là học sinh lớp chuyên tiếng Hàn, vì vậy suốt khoảng thời gian trước đó mình cũng đã tích lũy được kha khá các giải thưởng cũng như là hoạt động liên quan đến Hàn Quốc. Vì vậy mặc dù thời gian chuẩn bị hồ sơ khá là gấp gáp nhưng nó không phải là bất lợi gì quá lớn đối với mình. Mình bắt đầu viết luận vào tháng 6 năm 2020, nghĩa là 3 tháng trước khi học bổng mở đơn. Và vào ngày mà học bổng mở đơn cũng đúng là ngày mà mình hoàn thiện xong bài luận. Sau khi hoàn thiện xong bài luận thì mình bắt đầu đi dịch thuật công chứng các hồ sơ giấy tờ cần thiết. Giai đoạn này thì việc chuẩn bị khá là nhanh, vậy nên là các bạn chỉ cần dành khoảng 1 tháng cuối để chuẩn bị là được rồi. Như các bạn đã biết thì nộp hồ sơ thông qua vòng đại sứ quán sẽ có tổng cộng là 3 vòng tuyển chọn. Tuy nhiên nếu các bạn đỗ ở vòng phỏng vấn thì 90% là các bạn đã đỗ học bổng rồi. Một chút câu chuyện ngoài lề về việc phỏng vấn ở đại sứ quán thì năm ngoái deadline nộp hồ sơ cho đại sứ quán là ngày 16 tháng 10, thì đến ngày 28 tháng 10 mình nhận được điện thoại thông báo đi phỏng vấn. Và mình nhớ là mình được thông báo rất là muộn luôn. Mình nhận thông báo vào trưa ngày 28 tháng 10 thì trưa ngày hôm sau là mình đã phỏng vấn luôn rồi. Vì vậy mình thực sự là không hề có sự chuẩn bị gì cho vòng phỏng vấn cả. Lúc đấy mình đã nghĩ là mình trượt học bổng rồi ấy. Tại vì từ sáng ngày 27 tháng 10 là mọi người ở trong group KGSB Việt Nam đã đều đăng bài là mọi người nhận được điện thoại báo đi phỏng vấn rồi, phỏng vấn vào ngày 29. Thế là cả ngày 27 mình đợi từ sáng đến chiều vẫn chưa nhận được điện thoại. Lúc đấy mình đã muốn khóc lắm rồi, nhưng mà kiểu tối đấy mình có lớp dạy thêm ấy. Thế là sau khi dạy thêm xong đi về đến sân trường Ulis, là mình ngồi ở sân Ulis khóc 2 tiếng. Và sau đấy thì mình vẫn ôm hy vọng mong manh là biết đâu do thí sinh nhiều quá nên người ta chưa kịp gọi mình thì sao, đợi đến sáng ngày hôm sau xem thế nào. Sáng hôm sau mình dậy rất là sớm, đợi điện thoại, chờ đến 11 giờ trưa vẫn không thấy gì. Lúc đấy mình kiểu kiểu tâm trạng mình nó rơi xuống vực sâu đáy thẳm rồi ấy. Thì lúc đấy mình nhận được một cuộc điện thoại, nhưng mà là của anh shipper. Thế là mình kiểu thực sự tuyệt vọng và mình đã òa khóc một lần nữa. Nhưng mà đang khóc được khoảng 1 phút thì lại có một số điện thoại gọi đến, và lúc này thì mình đã nhìn một cái là mình nhận ra đó là số của đại sứ quán luôn, bởi vì số của đại sứ quán có đuôi 5111. Thế lúc đấy tim mình kiểu ngừng đập 2 giây và mình suýt chút nữa là hét toáng lên rồi. Bây giờ nghĩ lại thì cái khoảnh khắc mà mình nhận được cuộc điện thoại đấy nó còn khiến mình hạnh phúc hơn cả lúc mà mình biết tin là mình đã chính thức đỗ học bổng rồi. Bởi vì mình cũng đã từng trải qua cái cảm xúc hụt hẫng và tuyệt vọng khi mà nghĩ rằng mình đã trượt học bổng rồi. Thế nên mình có thể phần nào hiểu được cảm giác của các bạn khi mà không may mắn trượt học bổng. Tuy nhiên mình vẫn hy vọng rằng các bạn sẽ không từ bỏ học bổng này nếu như các bạn thực sự có đam mê và muốn đi du học Hàn Quốc. Bởi vì mình biết rất là nhiều các anh chị đã trượt học bổng ở lần đầu apply, nhưng mà năm sau thì các anh chị vẫn apply lại và đã giành được học bổng. Đây là form của Personal Statement năm 2021, mình sẽ để link ở dưới phần description box. Như các bạn có thể thấy thì người ta đã đưa ra hướng dẫn rất chi tiết về độ dài cũng như là phông chữ. Các bạn chỉ được viết trong 2 trang A4 và nhớ là phải viết ở trong khung mà người ta đã tạo sẵn. Mình thấy một số bạn có đặt câu hỏi là các bạn chỉnh cỡ chữ xuống nhỏ hơn một chút và viết dài hơn thì có được không? Câu trả lời của mình là các bạn không nên làm như vậy. Việc viết dài hơn không hề đảm bảo bài luận của các bạn sẽ trở nên hay hơn, mà thậm chí nó còn khiến bài luận của các bạn trở nên quá dài và lan man. Vì vậy các bạn nên cân nhắc kỹ làm sao viết thật xúc tích và đúng quy định người ta đã đặt ra. Một lưu ý nữa là các bạn cần trả lời hết những prompts mà người ta đã đưa ra ở đây.
Sau khi lên xong dàn bài thì mình bắt tay vào viết, và khi viết thì mình đặt ra hai mục tiêu chính. Đầu tiên đó là bài viết cần có sự mạch lạc, liên kết, và thứ hai là sau khi đọc xong bài luận thì người đọc có thể cảm nhận được cái đặc điểm tính cách mà mình muốn nêu bật lên. Một lời khuyên mà chắc hẳn là các bạn đã nghe rất là nhiều khi mà viết luận, đó chính là các bạn phải có một mở đầu thật là thu hút và ấn tượng. Ban đầu khi viết luận thì mình cũng đã loay hoay rất là nhiều trong việc làm thế nào để có một mở bài thật là ấn tượng. Nhưng rồi mình đã quyết định viết theo lối riêng của mình, đó là đặt điểm nhấn ở kết bài. Điều này xuất phát từ trải nghiệm cá nhân của mình sau khi đọc liền một lúc rất là nhiều các cái bài luận khác nhau. Mình nhận ra là khi mà mình đọc rất là nhiều bài luận như thế thì mình thấy những bài mà tuy mở bài không có gì đặc sắc lắm nhưng độ liên kết rất là cao và kết bài độc đáo thì luôn hấp dẫn và đáng nhớ hơn là những bài mà mở đầu rất là thú vị nhưng về sau thì không hề có sự liên kết, nội dung không hề có sự liên kết và kết bài thì cụt lủn. Và mình cũng nhận ra là mình luôn nhớ tới nội dung của mỗi bài dựa trên kết bài. Vì vậy nên là mình đã quyết định là mình sẽ viết một kết bài thú vị và làm sao có thể cô đọng lại hết những ý tứ mà mình muốn truyền đạt thông qua bài luận. Tất nhiên vẫn tốt hơn nếu các bạn có thể viết được cả mở bài và kết bài ấn tượng, nhưng cá nhân mình thấy thì việc đặt nặng mở bài sẽ vô tình khiến cho bản thân mình gặp khó khăn rất là nhiều trong việc viết luận. Khi mà mình đặt áp lực với bản thân là mình phải viết một mở bài thật là ấn tượng, thật là thu hút thì mình đã trở nên rất là bí ý tưởng và mình cứ stuck mãi trong việc là viết rồi lại xóa, viết rồi lại xóa và không hề cảm thấy hài lòng với bài luận của mình một chút nào. Nhưng khi mà mình quyết định là mình sẽ tạo điểm nhấn ở kết bài thì mạch suy nghĩ của mình trở nên rất là trôi chảy và cách mình viết cũng trở nên mạch lạc và có liên kết hơn. Vì vậy, thay vì gò bó mình ở trong một cái khuôn mẫu mà mọi người đặt ra thì mình đã quyết định là viết theo cái hướng mà mình cảm thấy là mình có thể thể hiện bản thân một cách tốt nhất. Mình cũng cảm thấy lối viết văn hoa và ngôn từ quá là hoa mỹ là không cần thiết cho bài luận xin học bổng chính phủ. Miễn sao bài luận của các bạn đúng ngữ pháp, ngôn ngữ trang trọng và chính thống là được rồi. Bởi vì viết như vậy sẽ dễ dàng hơn cho người duyệt hồ sơ rất là nhiều, nhất là khi người này là người Hàn và tiếng Anh vốn không phải là tiếng mẹ đẻ của họ. Mình nhớ là trong lúc mày mò ở trong trang Essay Forum thì mình có đọc được bài luận của một bạn tiếng Anh cực kỳ tốt. Cách viết của bạn ấy thì rất là hoa mỹ, rất là gợi hình và gợi cảm. Nhưng có một vấn đề là cách viết như vậy thì sẽ gây khó khăn trong việc tiếp nhận thông tin, bởi vì mình đọc và thông tin nó không hề vào đầu một chút nào, nó kiểu rất là rối rắm và trừu tượng ấy. Vì vậy nên lời khuyên của mình cho các bạn apply học bổng chính phủ đó chính là các bạn đừng nên viết quá là phức tạp như vậy, bởi vì họ phải duyệt đến hàng trăm hàng nghìn bài luận. Vậy nên là họ sẽ prefer những cái bài mà straight to the point hơn rất là nhiều. Trong quá trình viết luận thì mình hoàn toàn tự viết, không hề có người hướng dẫn cũng như là sửa luận cho mình. Vì vậy mình đã tham khảo trang Essay Forum và cách mà mình tham khảo đó chính là đọc các bài luận của các bạn và đặc biệt là chú trọng ở cái phần mà người sửa đã nhận xét cho bài luận đó. Và mình sẽ tự rút ra kinh nghiệm cho bản thân mình để tránh lặp lại những lỗi sai như thế. Thì đây là một nhận xét cho bài Personal Statement của học bổng chính phủ Hàn Quốc năm 2021. Mình thấy đây là một nhận xét cực kỳ có ích, một nhận xét cực kỳ hữu ích và các bạn có thể học hỏi rất là nhiều thông qua nhận xét này. Ban đầu mình dự định sẽ đọc bài luận của mình, tuy nhiên vì một số lý do nên mình sẽ chỉ chia sẻ những điểm sáng ở trong bài luận mà mình cảm thấy tâm đắc. Như mình đã nói ở trên thì mình đã chia bài luận của mình ra làm 3 phần chính. Thì ở phần 1 mình đã kể hai câu chuyện lớn của cuộc đời mình. Đầu tiên là về gia đình. Đối với mình thì gia đình đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong việc hình thành nên nhân cách của mình và nuôi dưỡng niềm đam mê của mình đối với ngành mà mình chọn. Và mình cũng đã chọn việc nói về bố mẹ mình để trả lời cho câu hỏi là ai là người có ảnh hưởng lớn tới cuộc đời của mình. Việc mà mình chứng kiến bố mẹ vượt qua khó khăn về mặt tài chính và tự xây dựng lên business của mình, của bản thân từ con số 0 thì đã truyền cảm hứng cho mình rất là nhiều và phần nào giúp mình hình thành nên cái tính cách là thích thử thách và luôn nỗ lực không ngừng để đạt được mục tiêu của mình. Và bố mẹ mình cũng là người đã truyền cho mình cảm hứng, truyền cho mình cái niềm đam mê với ngành Business Administration. Và câu chuyện thứ hai là về chính bản thân của mình. Thì để chứng minh cho tính
thích thử thách và luôn nỗ lực không ngừng để đạt được mục tiêu thì mình đã kể về hành trình của mình đối với việc học tiếng Anh. Mình từng là một người mù tịt tiếng Anh đến tận năm lớp 7. Ngoại trừ hello là xin chào và goodbye là tạm biệt thì thời điểm đó mình thực sự không hề biết chữ tiếng Anh nào cả. Lúc đấy thì cũng là lúc mà mình bắt đầu có ước mơ đi du học và mình tự nhận thấy là để thực hiện được ước mơ này thì đầu tiên mình phải khắc phục được cái điểm yếu này của mình đã. Vì vậy nên mình đã tự mua sách tiếng Anh về học và mình đã lấy lại được gốc tiếng Anh. Tuy nhiên thì thời điểm năm lớp 8 mới chính là bước ngoặt của mình. Trước đó thì mình vẫn luôn ở trong đội tuyển thi học sinh giỏi môn văn từ năm lớp 6. Nhưng đến năm lớp 8 thì mình đã take risk và xin rời đội tuyển văn để chuyển sang đăng ký thi đội tuyển Anh. Mình vẫn nhớ lúc đấy cô giáo mình và bạn bè thì đều nhìn mình với ánh mắt khó hiểu và kiểu không ai tin là không ai tin là một đứa dốt tiếng Anh như mình sẽ làm được ấy. Nhưng rồi mình vẫn quyết định thử thách bản thân và cuối cùng thì mình đã có giải thành phố môn tiếng Anh năm lớp 9 và đã thi đỗ vào chuyên ngoại ngữ. Thì mình đã dùng câu chuyện này để thể hiện về phẩm chất của bản thân và nhân tiện thì show luôn thành tích của mình. Ở phần 2 của bài luận là phần motivation để apply học bổng thì mình đã tận dụng rất là nhiều những trải nghiệm và kinh nghiệm của mình với Hàn Quốc để viết vào bài luận. Đó cũng chính là lý do mà mình đưa ra lời khuyên với các bạn ở video trước, đó là các bạn cần tham gia nhiều hoạt động liên quan đến Hàn Quốc hơn, không phải chỉ để lấy giấy chứng nhận mà những kinh nghiệm và trải nghiệm mà các bạn có được cũng sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều trong quá trình viết bài luận. Và một điểm mà mình tâm đắc nữa đó chính là thay vì chỉ nói về việc học bổng đem lại cho mình những gì thì mình đã xoáy sâu cả vào việc mình có thể đem lại những gì cho bên cấp học bổng và xã hội nếu mà mình nhận được học bổng này. Để viết phần này thì mình có lời khuyên là các bạn nên bám sát theo scholarship objectives để viết. Và phần cuối cùng là về các thành tích mà mình đã đạt được thì mình chỉ chọn ra 2 thành tích tiêu biểu để viết về. Đầu tiên là về việc mình tự sáng lập dự án và giành được giải thưởng ở cuộc thi sáng lập dự án. Mình đã viết về những khó khăn trong quá trình thành lập dự án, mình đã vượt qua chúng như thế nào, mình đã tích lũy được những kinh nghiệm gì thông qua dự án đó, vân vân. Và achievements còn lại là về 2 giải thưởng lớn liên quan đến Hàn Quốc của mình. Thay vì chỉ kể suông về 2 cái thành tích đó thì mình đã chú trọng nói về sự nỗ lực của mình để giành được giải thưởng đó như thế nào và mình nhận được gì, mình đã học được gì thông qua những giải thưởng đó. Tự chung lại thì mình thấy là personal statement không hề có một format chuẩn nào cả. Các bạn có thể viết theo hướng của riêng mình, miễn sao các bạn có thể khẳng định được bản thân và có thể nêu ra được tại sao họ nên chọn bạn, chứ không phải những ứng viên khác ở trong bài luận là bài luận của bạn đã ok rồi. Tất nhiên là các bạn cũng nên tránh những điểm mà mình đã nhắc ở trên, như là viết quá là rườm rà, quá là lan man mà nội dung thì không có gì đặc sắc. Vừa rồi là tất cả những gì mình muốn chia sẻ về bài luận xin học bổng của mình, cũng như là những lưu ý khi viết luận. Ở video sau thì mình sẽ nói về study plan và cách để các bạn chuẩn bị một bộ hồ sơ hoàn chỉnh. Hy vọng rằng những video của mình sẽ giúp ích cho các bạn trong việc chinh phục học bổng này. Hẹn gặp lại mọi người ở những video sau.